Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái củ cà rốt baby như thế này ha. Rất là xinh luôn đúng không các bạn? Chúng ta có thể là trang trí túi nè, hoặc là treo nôi. Các bạn có thể là làm móc khóa, làm quà tặng cho bạn bè người thân ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu cà rốt baby này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu cà rốt này thì các bạn sử dụng len loại xe từ 4 sợi cũng được, hoặc là 5 sợi cũng được ha. Ở đây là mình sẽ móc len Micoton loại được xe từ 4 sợi này, và mình sẽ móc kim 2mm nha. Bạn nào mà muốn cái cà rốt baby này nè nó to hơn xíu nữa thì tăng cái size kim lên, cũng như là sử dụng cái loại len nó to hơn xíu ha. Mình sẽ chuẩn bị màu cam, màu xanh với lại một ít màu trắng và bông gòn để mình nhồi vô ha. Rồi móc khóa, nếu mà các bạn sử dụng là móc khóa, còn cái này mình làm trang trí cho túi thì mình sẽ không có cần móc khóa ha. Móc khóa thì nó có nhiều loại lắm. Bạn nào mà muốn móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ mình thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình đi. Mình có cung cấp đầy đủ tất cả các nguyên liệu cũng như là những cái mẫu móc khóa luôn á. Các bạn thích đó thì các bạn sẽ ủng hộ mình ha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn nha. Rồi như vậy thì nếu mà bạn nào không có quen khâu cái phần này nè thì chúng ta sẽ sử dụng keo nến để mình dán cho nó nhanh ha, còn thôi sử dụng kim khâu với lại kéo cắt len nữa. Bây giờ thì các bạn sẽ lấy cái len màu cam này nha, để chúng ta sẽ móc. Chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào vòng tròn, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 2 3 4 5 và 6. Sau đó là chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại. Các bạn sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên, kéo lại một lần nữa, móc lên một mũi móc xích để móc hai móc thứ hai, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Bây giờ chúng ta sẽ quy ước nha. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, hai mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Vì vậy các bạn sẽ móc một X một V lặp lại cho mình ở hai móc thứ hai này 3 lần nha. Một X đây nè, một V. Lần thứ nhất, một X một V. Lần thứ hai, một X một V. Lần thứ ba. Bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kết thúc hàng móc thứ hai ha. Móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ ba. Chúng ta sẽ móc theo công thức là một X một V một X lặp lại 3 lần. Chân đầu tiên một mũi X, chân thứ hai một mũi V, chân thứ ba một mũi X. Lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng luôn ha. Một X một V một X. Rồi thêm một lần nữa nha. Một X một V một X. Rồi cứ mỗi lần móc thì chúng ta sẽ móc 3 cụm như vậy ha các bạn. Thì chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư nha. Các bạn sẽ móc 3x 1v lặp lại 3 lần. 3x 1v lặp lại 3 lần. 2 3. Như vậy là mình có 3x đây nè, 1v ở trên móc thứ tư. Và các bạn sẽ móc thêm 2 lần nữa cho mình nha. Mình đã kết thúc hàng móc thứ tư rồi nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ năm. Chúng ta sẽ móc 2x 1v và 2x. Một cụm của chúng ta bao gồm 3 chân móc, 5 chân móc như thế này ha. Các bạn sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa. 2x 1v 2x. Chúng ta sẽ móc cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 6 ha. Các bạn sẽ móc theo công thức là 5x 1v lặp lại 3 lần. 1 2 3 4 5.
Chúng ta đã có 5 ít rồi. Bây giờ chân thứ 6 thì các bạn sẽ móc một V. Lặp lại cho mình thêm 2 lần nữa ha. 5 ít một V. Mình đã móc tới cuối hàng rồi. Bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 7 nha. Chúng ta sẽ móc theo công thức là 3 ít 1 2 3, 1 V và 3 ít 1 2 3. Một cụm của chúng ta bao gồm 7 chân móc như thế này ha. 3 ít 1 V và 3 ít, các bạn sẽ lặp lại cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã trượt mũi và kết thúc hàng móc thứ 7 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 8, 9, 10 và 11. Mỗi hàng thì chúng ta sẽ móc mũi móc đơn hết luôn ha. Chúng ta đã có là 8 lần 3, 24 mũi. Vậy là chúng ta sẽ móc mỗi hàng là 24 mũi ít nha. Hàng móc thứ 8, thứ 9, thứ 10, 11, mỗi hàng nào chúng ta cũng sẽ móc 24 mũi ít hết. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà chúng ta móc tới cuối hàng móc thứ 11 luôn nha. Mình đã móc tới cuối hàng móc thứ 11 rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 12 ha. Bây giờ chúng ta sẽ giảm mũi nha. Các bạn sẽ móc cho mình 3 ít 1 2 3. Bây giờ chúng ta sẽ giảm chân móc thứ tư và chân móc thứ 5 lại thành một chân móc nha. Các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài của cái chân móc thứ tư, đồng thời đâm kim vào nửa cái nhánh chân bên ngoài của chân móc thứ 5 luôn. Và các bạn sẽ kéo len qua hai cái nhánh đó. Chúng ta có hai vòng len trên kim, các bạn sẽ kéo qua hết một lượt luôn ha. Đây được gọi là mũi giảm và mình sẽ gọi tắt nó là mũi A. Bây giờ chúng ta đã có 3 ít 1 A rồi, và các bạn sẽ móc thêm 3 ít nữa. Rồi lặp lại cho mình thêm 2 lần nữa ha. 1 2 3 ít rồi. Chúng ta sẽ móc một mũi A và 3 ít. Và bây giờ chúng ta lại lặp lại một cụm cuối. 3 ít 1 A 3 ít 1 2 3 1 A và 3 ít 1 2 3. Và các bạn sẽ trượt mũi kết thúc hàng móc, móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 13. Ở hàng này các bạn sẽ móc theo công thức là 5 ít 1 A, lặp lại cho mình 3 lần nha. 3 4 5. Chúng ta đã có 5 ít rồi. Chúng ta sẽ móc 1 A và lặp lại cho mình thêm 2 lần nữa. Mình đã móc xong hàng móc thứ 13 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 14 nha. Các bạn sẽ móc 2 ít 1 A và 2 ít. Và chúng ta sẽ lặp lại cái cụm móc này cho mình tới cuối hàng ha. 2 ít 1 A và 2 ít. Kết thúc hàng móc thứ 14 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ 15. Các bạn sẽ móc 3 ít 1 A, lặp lại cho mình 3 lần ha. 1 2 3. 3 ít rồi, 1 A. Các bạn sẽ lặp lại thêm 2 lần nữa nha. Mình đã kết thúc hàng móc thứ 15 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích và các bạn sẽ cắt len nha. Cắt ra một cái đoạn len ha. Bây giờ thì các bạn sẽ nhồi cái phần bông gòn vô trong cái phần này cho mình nha. Và các bạn sẽ nhồi cho nó chặt chặt một xíu để cho nó ra cái phơm cho nó đẹp. Rồi, các bạn sẽ để nó xuống dưới. Rồi tiếp tục các bạn lại nhồi thêm cho mình nữa. Các bạn nhồi cho nó chặt luôn ha. Mình đã nhồi xong cái phần bông gòn rồi. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào nửa cái nhánh của cái chân móc thứ hai á. Các bạn kéo len ha. Chúng ta sẽ xỏ qua cái kim khâu len như thế này nè, để chúng ta sẽ đâm kim
vào nửa cái nhánh của mỗi chân móc. Rồi một lát nữa chúng ta sẽ rút nó lại để cho nó tạo cái phần này ở phía trên miệng nó bằng luôn, chứ nó sẽ không có cái đầu nhọn á các bạn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ rút nó lại ha. Rồi các bạn khi mà đưa qua đây các bạn rút lại một lần nữa ha. Bây giờ chúng ta sẽ làm tới cái phần màu xanh. Màu xanh này nó có hai cái cuốn nhỏ và một cái cuốn nó dài hơn. Thì bây giờ chúng ta ở đây hai cái cuốn nhỏ này nè, mình sẽ để cái phần hướng dẫn ở phía trên màn hình nha. Các bạn sẽ móc hai cái cuốn nhỏ. Bây giờ mình sẽ móc cùng với các bạn cái cuốn nó dài hơn nha. Rồi bây giờ các bạn cũng sẽ lấy cái len màu xanh ra và chúng ta sẽ tạo vòng tròn nha. Móc lên một mũi móc xích, móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn, 6 mũi ít á, 2 3 4 5 và 6. Chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại ha. Các bạn sẽ trượt mũi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ hai. Hàng này chúng ta sẽ móc 6V nha. Rồi các bạn sẽ móc 6V đến cuối hàng. Mình đã móc xong 6V rồi. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi ha. Móc lên một mũi móc xích. Hàng thứ ba các bạn sẽ móc 12 ít. Rồi vậy là mỗi chân một ít, các bạn móc cho tới cuối hàng luôn. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích để móc hàng móc thứ tư ha. Các bạn sẽ móc 6A nha. A đầu tiên, A thứ hai và các bạn sẽ móc thêm 4A nữa. Mình đã móc xong hàng móc thứ tư rồi. Để chúng ta sẽ trượt mũi kết thúc hàng. Móc lên một mũi móc xích. Ở hàng móc thứ 5 và hàng móc thứ 6 các bạn sẽ móc 6 ít nha. Mỗi hàng nào thì các bạn cũng sẽ móc 6 ít hết. Tức là mỗi chân một mũi ít đó các bạn. Các bạn sẽ móc tới cuối hàng móc thứ 6 luôn nha. Kết thúc hàng móc thứ 6 rồi, các bạn móc lên một mũi móc xích và cắt ra một cái đoạn len cho mình. Nếu mà bạn nào mà móc khâu á, thì các bạn sẽ cắt nó dài hơn xíu ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhồi cái phần bông gòn vô phía bên trong. Ở cái phần nhỏ á, các bạn cũng phải nhồi cái bông gòn luôn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhồi nó vô. Và các bạn cũng sẽ nhồi cái này thì nó không có cần cứng quá đâu các bạn, cho nó ra cái form của cái cọng màu xanh này là được rồi nè, cho nó ra cái form thôi ha. Rồi như vậy là được rồi đó nè, vừa thôi. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy cái kim khâu len đi. Mình lấy kim này luôn cho nó nhanh. Rồi đây các bạn cũng sẽ khâu cho mình ở cái phần miệng rồi rút lại ha. Ở cái phần nhỏ thì các bạn cũng làm tương tự như vậy luôn nha. Rồi rút lại. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt len. Rồi bây giờ các bạn sẽ chấm cho mình một ít keo ở điểm này, ít keo ở chính giữa thôi ha, để thôi là nó sẽ bị lộ nha. Nè, một ít keo ở chỗ cái điểm chính giữa nè, và các bạn sẽ đặt nó ở đây, và các bạn sẽ giữ nó một hồi ha. Sau đó là các bạn sẽ chấm một ít keo cho mình ở cái phía bên đây nè, phía bên này, thì các bạn sẽ để nó ở đây vậy đó, là nó không có bị lộ keo mà nó sẽ làm cho mình nhanh hơn nữa. Rồi ha, rồi ở cái bên còn lại thì các bạn cũng sẽ chấm cho mình một ít keo ở phía mặt này, xong rồi các bạn sẽ để vô như thế này. Lúc nào các bạn cũng sẽ giữ keo khoảng 45 giây cho mình ha, để cái keo nó dính vô trong cái sản phẩm nha. Đây các bạn, mình đã dán keo xong rồi nè, các bạn thấy là nó không có bị lộ keo gì hết nè ha. Đó, các bạn dán xong rồi á thì chúng ta sẽ vịn cái nè, nó không có bị ấy. Rồi như hồi nãy mình nói đó, các bạn sẽ chấm keo
ở phía này, rồi các bạn sẽ để nó ở đây là nó sẽ dính thôi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt một cái cọng len màu trắng đi, để chúng ta sẽ tạo cái vân trắng ha. Nè, cái này là các bạn, nó không có bị lỗ keo gì hết ha. Và các bạn sẽ đâm kim từ ở phía dưới đi. Rồi chúng ta sẽ đâm kim lên phía trên này, 2, 4, 5, ở hàng móc thứ 5 từ trên đếm xuống ha. Rồi các bạn sẽ đưa nó qua bên đây, và chúng ta sẽ đưa nó xuống phía dưới này xíu nè. Rồi các bạn sẽ để đây qua đây ha. Rồi các bạn sẽ dời nó về bên chỗ cái này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đẩy qua đây. Rồi đó, như vậy là chúng ta đã tạo xong rồi đó. Các bạn sẽ cột hai này lại ha. Các bạn sẽ cột một lần nữa nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt cho nó gọn lại. Rồi các bạn sẽ kéo này cho nó xuống phía bên dưới á. Nãy mình nhồi cái phần mông gòn nó hơi chặt quá các bạn, nó hơi hở lỗ xíu. Mấy cái này nó không có chặt mấy thì nó ít có hở. Mấy các bạn, nhiều khi móc một hồi á, cái ra cái sản phẩm nó nhỏ hơn mấy cái khác, cho nên là phải nhồi. Bạn nào mà làm móc khóa thì các bạn sẽ để cái phần pha hoen này nè, lấy cái kìm gỡ cái này ra, rồi các bạn móc vô rồi các bạn xài thôi ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ thích cái mẫu cà rốt mini này ha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu móc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.